cái con máy này mà chỉ 450.000 à. Máy đẹp vậy, máy ngon, dọn nổ rồi mà sao rẻ vậy? Trời ơi. Trời ơi, máy mạnh quá trời. Các bác mình dứt con máy này về ha, mình độ chế ha, cái đầu máy mình có hư, quất con này về gắn vô. Ở đây em còn nhiều lắm. Bác nào ưng thì liên hệ bên em nha các bác. Chỉ một con duy nhất. Một con duy nhất, kiểm tra hàng trước khi thanh toán giúp em, chạy nổ rồi mới nhận hàng nha các bác. Đó.